Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chỉ là người giao hàng, nhưng bà chủ nhà xinh đẹp lại mỗi ngày bảo tôi giúp hắn đánh quái vật. Bởi vì tôi có thể nhìn thấy xác chết của quái vật bệnh tật. Cái quái gì vậy? Quân đội trước mặt. Tướng quân Hiêu. Tôi thậm chí có thể chiến thắng trong trận chiến với những con quái vật bệnh tật này. Không chỉ có thể chữa khỏi bệnh, cũng có thể nhận được phần thưởng bất ngờ. Nhưng khi tôi nhìn thấy ngón tay cái của mình, tôi chết lặng quá. Quái vật đặc biệt cấp 10 không thể chiến đấu. Tự động biến mất sau khi đấu. Chẳng lẽ mình bị ảo giác rồi? Tại sao tôi có thể nhìn thấy thứ này? Tôi muốn chạm vào nó bằng tay, nhưng phát hiện không thể chạm vào. Nghiên cứu nửa ngày, tôi cũng không hiểu nó là gì. Nhưng có một thông điệp rất quan trọng, không thể chiến đấu. Có nghĩa là có những thứ khác để chiến đấu. Nhưng bây giờ là gần trưa. Tôi chuẩn bị đi giao hàng, chỉ có thể đợi về mới nghiên cứu. Một buổi trưa đã qua rồi. Thu thủy giai lệ, đây là đơn hàng cuối cùng vào trưa nay. Nửa phút sau khi giao hàng đến, cửa phòng được mở ra. Một tay đưa ra, đồng thời để lộ đầu của một cô gái. Nước da đỏ bừng, tôi ngơ ngác nhìn cô gái xinh đẹp trước mắt. Sao cô ta lại ở đây? Dương Hồng cũng sửng sốt. Tôi vô tình nhìn thấy bên cạnh nàng có một con yêu hoa nhỏ. Quái vật hồng qua từng cấp 10 đặc biệt. Không thể chiến đấu. Giọng nói của một người đàn ông vang lên sau cánh cửa. Em lấy xong đồ mang đi thì nhanh vào. Tôi giận dữ đẩy cửa ra. Trong phòng có 4 người, chỉ có Dương Hồng là một cô gái, 3 thanh niên, trong đó có một người tôi biết, Trương Long. Người này là bạn học đại học của tôi. Đặt đồ ăn mang đi lên bàn đi. Vừa lúc chúng tôi cũng mệt, Trương Long cười nói. Lúc này đầu óc tôi mặc dù mờ mịt, nhưng tôi cũng biết chiếc mũ xanh này ý nghĩa là gì. Dương Hồng nhẹ giọng nói, bạn đi đi, chúng ta chia tay rồi. Mắt tôi đỏ. Tại sao? Dương Hồng mặt không chút biểu cảm nói, em không yêu anh sau nữa. Này đừng quấy rầy tôi nữa. Tôi nhìn Dương Hồng, lại nhìn xem Trương Long kia không hề quan tâm. Trương Long bựu môi, cười khinh thường nói, bạn cũng không nhìn vào gương. Tôi cứ tưởng Hồng Hồng thích bạn. Mắt tôi đỏ ửng nhìn Trương Long. Mặt tôi sưng mũi, ngồi bên lề đường bên ngoài Thu thủy giai lệ, nhưng với một nụ cười trên khuôn mặt. Một người phụ nữ cúi xuống ho, thu hút sự chú ý của tôi. Bên cạnh bà là một phiên bản mini của gấu Bắc Cực. Quái vật lạnh lùng cấp một quái vật bình thường có thể chiến đấu. Tôi tập trung vào khả năng chiến đấu. Có chiến đấu hay không tôi chọn có. Sau đó chuyển đổi cảnh, tôi bước vào một thế giới băng tuyết. Và cách đó không xa là con gấu Bắc Cực. Tay không, lúc này tôi vẫn rất hoảng sợ. Chỉ có điều trên đầu con gấu đó còn có một vệt máu. Khí huyết 100 trên đầu mình cũng có vệt máu. Khí huyết 100 theo một tiếng hét nam hướng về phía ta xông tới. Giảm 10, rồi con quái vật cảm lạnh sẽ không. Sau đó tôi đấm vào đầu quái vật cảm lạnh giảm 12. Con quái vật lạnh lùng lại tấn công tôi trừ 11 lần. Cuối cùng, khi khí huyết của tôi còn 10 giờ, quái vật lạnh đã ngã. Chiến đấu chiến thắng có được 10 điểm kinh nghiệm, nâng cấp thành công lên cấp 2. Chúc mừng bạn đạt được kỹ năng mạnh mẽ. Thanh kỹ năng. Thanh thiết bị mở ra, chuyển đổi cảnh một lần nữa. Tôi vẫn ngồi bên đường, bà vệ sinh môi trường vẫn cúi xuống ho, chỉ là muốn ho, nhưng lại phát hiện không ho ra. Bà vệ sinh có chút nghi ngờ. Lúc này tôi nhìn vào bảng điều khiển. Tên lôi đỉnh cấp 2. Sức mạnh thể chế, sức chịu đựng đều là 11. Khí huyết công kích, phòng thủ tương ứng là 110. Có thể tự do gán điểm thuộc tính 3. Tôi cố gắng thêm đều các điểm thuộc tính vào thể chất, sức mạnh và sức chịu đựng. Sau đó tôi nhìn vào thanh thiết bị mắt. 8 vị trí trống rỗng. Thanh vật phẩm có 50 ông. Hiện tại, đầu tiên có một cuộn giấy màu xanh. Kỹ năng thụ động mạnh mẽ tăng vĩnh viễn 10 điểm thể chất. Có học không? Tôi không ngần ngại chọn học. Sau đó thể chất đến 22 điểm. Khí huyết cũng biến thành 220. Sau đó, tôi đi xung quanh. Hóa ra con quái vật mũ xanh đã biến mất. Trở về căn hộ, đây là tôi thuê cùng với bạn học đại học Lưu Đại Trang. Tôi nhìn Lưu Đại Trang ngồi trên ghế sofa. Hắn lúc này rất nghi ngờ lão Lôi, trông bạn khá khác. Tôi nấu mì và nói rằng gần đây tôi đang tập thể dục. Béo rồi, bạn cũng nên tập thể dục. Lưu Đại Trang lắc đầu. Tôi nhìn quái vật bên cạnh. Quái vật tăng huyết áp cấp 5, có thể chiến đấu. Quái vật bình thường cấp 2, nhưng chiến đấu bất lực. Tôi cũng không nói nên lời. Và tôi tập trung vào con quái vật tăng huyết áp, nhắc tôi rằng kẻ thù quá mạnh trong trận chiến này, có nên kiên trì chiến đấu. Tôi không chọn chiến đấu, mà là đặt mục tiêu vào quái vật đuôi cừu. Quái vật đuôi cừu quái vật bình thường cấp 2, có thể chiến đấu hay không chiến đấu. Lần này không có gợi ý gì, đi thẳng vào trận chiến. Đó là một con giun đất dài 1 mét. Khí huyết 200 động tác nhanh chóng rút lên người tôi giảm 15. Tôi không vội, đấm đi. Giảm 18, khí huyết của tôi có 221. Cuối cùng quái vật ngã xuống, tôi thắng trận. Nhận 20 kinh nghiệm và vũ khí, góc ra khỏi cảnh chiến đấu. Tôi nhìn vào khúc qua trong thanh vật phẩm. Máy cắt khí cấp 2. Tấn công cộng 25, thể chất cộng 2, sức chịu đựng cộng 2, độ bền 20 ngày, trang bị dao dựa, ăn mì gói, sau đó chọn quái vật. Sức chiến đấu của tôi đã được cải thiện rõ rệt. Một đao xuống khí huyết giảm 40. Trực tiếp tiêu diệt 1/5 khí huyết của quái vật. Sớm kết thúc trận chiến, chiến thắng, 20 điểm kinh nghiệm, lên cấp 3. Tôi vẫn chia đều tên cho 3 điểm thuộc tính. Lôi đỉnh cấp 3. Hệ thống 20 6 khí huyết 260. Sức mạnh 14 tấn công 160 làm sức chịu đựng 16. Phòng thủ 160, lúc này cảm thấy dịch bệnh bùng phát. Xem tôi ăn mì gói cười ha hả nói đừng ăn nữa. Hôm nay mời đi ăn cơm ngon.
Tôi ăn xong mì gói nhé. Tôi mời. Tôi chia tay rồi. Lưu Đại Trang sửng sốt, thật sự là nên mời khách. Vừa ra ngoài thì gặp bà chủ xinh đẹp. Chỉ là tôi nhìn thấy một phòng bệnh bên cạnh chủ nhà xinh đẹp, chân trước của đại quân. Cấp 10 tinh anh vương miện có thể chiến đấu. Tôi sửng sốt, cô ấy bị ung thư vú, vẫn còn trong trạng thái này mà. Nếu bạn giết chết đội quân ung thư vú, có thể chữa khỏi cho hắn. Hay là phía sau có mạnh hơn. Hơn nữa đây còn là quái vật ưu tú cấp 10. Bản thân hiện tại chỉ có thể chơi cấp 3. Người đẹp, chủ nhà hỏi các bạn đang làm gì vậy? Béo nheo mắt, chia tay rồi. Đi ăn mừng nào. Rồi cô chủ nhà nhìn tôi. Tôi do dự mở miệng nói nếu bạn có thời gian, đến bệnh viện kiểm tra đi. Người đẹp chủ nhà sửng sốt, bạn là bác sĩ. Tôi lắc đầu, biết mình bị ung thư. Cũng đã dùng thuốc kiểm soát, nhưng tình trạng vẫn đang xấu đi. Lòng hiếu thảo, vừa lúc tôi cũng muốn đi ăn cơm. Nếu không tôi mời bạn. Lưu Đại Trang nở nụ cười trên mặt. Tôi mời. Ba người vừa vào thang máy, một giọng nói dồn dập vang lên. Chờ một chút. Một phụ nữ khoảng 50 tuổi ôm một bé gái, chạy vào thang máy. Cô bé như đang ngủ. Tôi hỏi bà Lý chuyện gì đã xảy ra. Đồng thời tôi cũng nhìn thấy con quái vật nhỏ bên cạnh cô bé. Quái vật ngất xỉu, quái vật đặc biệt cấp 1. Nhưng chiến đấu, bà Lý bối rối nói. Nam không biết sao lại hôn mê. Gọi thế nào cũng không tỉnh. Bạn gọi giúp tôi. Một cuộc gọi khẩn cấp. Cảm ơn. Lưu Đại Trang lấy điện thoại di động ra chuẩn bị gọi điện thoại. Tôi dùng ngón tay ấn vào cổ tay cô gái. Tôi xem đồng thời chọn vào trận chiến. Đây là một người đá, nhắm mắt tròn. Thanh máu cho thấy 1000 khí huyết. Điều này làm tôi hơi ngạc nhiên. Dù sao mình cũng chỉ có hơn 200 máu. Tôi đi lên cắt một đao trừ 1. Tôi phát hiện người đá không hề tỉnh lại. Quyết đoán lại ra tay giảm 1 đến 1. Tôi đã cắt 1000. Đá mới vỡ vụn. Thắng trận. Có được 500 kinh nghiệm, lên cấp 5. Đã đạt được kỹ năng áo khoác da cừu kim vàng đầm tuyết. Bỏ cuộc chiến. Tôi ấn miệng của cô bé vài lần. Khi quái vật ngất xỉu biến mất, cô bé cũng tỉnh dậy. Mở mắt ra. Di Lý cảm kích đến Nam, con đã tỉnh rồi. Cảm ơn. Mọi người đều là hàng xóm. Không cần, nếu không yên tâm, bạn có thể đến bệnh viện kiểm tra một chút. Lúc này thang máy cũng đến tầng 1. Lưu Đại Trang tò mò đến lão Lôi. Sao tôi không biết? Tôi nghiêm túc nói nhảm. Ông tôi là bác sĩ Trung Quốc, 3 tuổi biết chữ, 4 tuổi tập võ. Lưu Đại Trang vội vàng ngắt lời tôi, nhưng lại mỉm cười nhìn hai chúng tôi. Sau đó, họ tìm thấy một nhà hàng cay nóng ở phố An. Đây là một cửa hàng cũ. Lúc này tôi mở bảng điều khiển của riêng mình. Tiên lôi đỉnh cấp 5 hệ thống 28. Khí huyết 280, lực lượng 16. Tấn công 180, làm sức chịu đựng 18. Phòng thủ 180. Phân phối tự do, điểm thuộc tính 6. Tôi vẫn phân phối bình đẳng. Nhìn vào kỹ năng vàng trong thanh vật phẩm, sách và áo khoác da cừu. Áo khoác da cừu cấp 5, phòng thủ cộng 10. Thêm sức mạnh thuộc tính cộng 3. Thể chất cộng 2. Sức chịu đựng cộng 2. Độ bền 50 ngày. Có nên học kỹ năng châm cứu vàng để học thành công không? Kim châm cứu học kỹ năng hoạt động cấp 1. Hiệu quả giảm đau giúp chính khí. Thể chất của tôi đến 32, hơn gấp 3 lần người bình thường. Đột nhiên cơ thể Kỳ Đường run rẩy, sắc mặt trắng bệch. Một tay nắm lấy tay tôi, tay kia ôm trái tim, nhắm mắt lại. Tôi ngơ ngác. Khi chuẩn bị đưa cô ta đến bệnh viện, Kỳ Đường nói một câu, lát nữa là được rồi, để tôi dựa vào. Lúc này cả người Kỳ Đường đều dựa trong lòng tôi. Tôi bỗng nhiên nghĩ đến kim châm học kỹ năng này. Béo, mau đến hiệu thuốc mua hộp kim bạc và rượu. Lưu Đại Trang gật đầu chạy ra ngoài. 3 phút sau, Lưu Đại Trang thở hổn hển chạy về, đưa cho tôi rượu kim bạc. Tôi tùy ý đâm 3 cây kim vào vân môn. Trung phủ, thần tàng của Kỳ Đường. Kỳ Đường buông tay tôi ra, ngạc nhiên nhìn tôi tháo kim bạc ra, nhẹ nhàng nói, tôi chỉ có thể tạm thời giúp bạn giảm đau. Dành thời gian hay là đến bệnh viện xem đi. Cô ấy mỉm cười và nhìn tôi, cảm ơn. Hắn phát hiện người thanh niên này rất đặc biệt, đôi mắt trong suốt đó không ham muốn không mong muốn. Sau đó xin lỗi. Về nhà, tôi nằm trên giường suy nghĩ về những gì tôi sẽ làm. Tôi cảm thấy phải nhanh tay đánh quái tức giận rồi. Đến tối, mắt Lưu Đại Trang sáng lên, lão Lôi. Chuyện gì với bà chủ nhà xinh đẹp đó vậy? Tôi lắc đầu. Lúc này, tôi nhìn chằm chằm vào con quái vật tăng huyết áp cấp 5 trên người. Hiện tại mình cấp 5, ngoài ra còn được trang bị dao dựa và áo khoác da cừu. Quái vật tăng huyết áp có chiến đấu không? Tôi chọn chiến đấu. Đây là một con lợn rừng lớn, dài 2 mét, răng nanh dài. Khí huyết 300, đại lợn rừng trước tiên va chạm đến đây. Giảm 20, tôi đang hoảng sợ. Sau đó dao dựa trong tay rơi xuống, giảm 28. Liều mạng chính là sức mạnh. Cuối cùng khi tôi còn 80 khí huyết, con lợn rừng đã ngã. Trận chiến kết thúc, bạn nhận được 50 điểm kinh nghiệm. Mũ bảo hiểm lợn rừng 20 kg, lợn rừng cửa hàng thịt lợn rừng roi. Tôi tập trung vào mũ bảo hiểm. Mũ bảo hiểm lợn rừng cấp 10. Phòng thủ cộng 20, khí huyết cộng 50. Bổ sung kỹ năng chữa thương mỗi giây khôi phục 2 điểm khí huyết. Tăng 20% hiệu quả phòng thủ. Độ bền vĩnh viễn không thể hủy diệt. Tôi hơi kích động. Với cái này, khả năng tiếp tục chiến đấu của mình sẽ được tăng cường rất nhiều. Quan trọng nhất là có thể sử dụng mọi lúc. Chỉ tiếc là đến cấp 10 mới có thể mặc Lưu Đại Trang. Cảm giác thân thể lại thoải mái một chút. Nhưng không nghĩ nhiều. Đêm nay tôi trằn trọc. Lâu lắm mới ngủ. Một đêm đã qua, buổi sáng tôi đi dạo bên ngoài, tìm kiếm quái vật bệnh phù hợp. Chỉ cần cấp bậc lên mới có thể chiến đấu với quái vật cao cấp như bệnh dại, bệnh tật hay gì đó. Quảng trường nhỏ có rất nhiều người tập thể dục quan tâm bệnh quái cấp 30. Cấp độ 34 có thể chiến đấu. Tôi không tham chiến.
cảm giác như mình sẽ bị giết. Thứ hai, tôi không biết thất bại có ảnh hưởng gì đến bản thân, không dám thử dễ dàng. Bệnh tim vương miện cấp 20, ưu tú vương miện có thể chiến đấu. Bệnh tiểu đường cấp 50. Cấp độ 34 có thể chiến đấu. Quay một vòng, cuối cùng phát hiện một ngón tay có thể đánh. Phong hàn cấp 5 có thể chiến đấu. Tôi thấy rằng những người lớn tuổi hơn, vương miện bệnh tật xung quanh không phải thứ tôi có thể chiến đấu bây giờ. Nghĩ đi. Thực ra rất nhiều bệnh đều không chữa được, chỉ có thể kiểm soát. Tôi chọn vương miện phong hàn, đó là một con gấu trắng lớn. Trận chiến sẽ sớm kết thúc, nhận 50 điểm kinh nghiệm, thành công lên cấp 6, nhận được mật gấu bàn tay gấu thành 4. Tôi thấy nguyên liệu rất vui. Khi kiếm sát và kim tiêm học kỹ năng, tôi hơi sửng sốt. Kim đâm tuyết tuyệt đẹp 1 chia 100. Nói vậy đi, biến dạng 100 lần là có thể nâng cấp. Trên đường về, tôi gặp Kỳ Đường, chào hỏi nhau. Sau đó Kỳ Đường nhẹ nhàng nói, tôi bị ung thư vú giai đoạn cuối. Bác sĩ nói tôi còn sống được nửa năm nữa. Tôi im lặng, bệnh nặng. Kỳ Đường lại nói rõ ràng, dành những giây phút cuối cùng, tôi sẽ cho bạn căn hộ này. Tôi hơi ngạc nhiên là Kỳ Đường bình tĩnh mở miệng, sau lần trước bạn bị biến dạng, cả ngày nay tôi không cảm thấy đau. Tôi lắc đầu, bạn có thể tìm tôi khi bạn cần tôi. Không cần Kỳ Đường như vậy, khóc nói, rất nhiều thứ không có ý nghĩa gì với tôi. Chưa từng yêu, tôi không thể tin được, hỏi thật sao? Kỳ Đường nghiêm túc gật đầu, cho đến khi hai người tách ra, tôi vẫn còn hơi bối rối. Sau một buổi sáng kinh nghiệm, tôi cũng thành công lên cấp 7, còn nhận được một chiếc nhẫn hoa gỗ nhẫn cấp 5. Tấn công cộng 5, phòng thủ cộng 5, khí huyết cộng 10, độ bền 50 ngày. Đến 10 giờ tối, ngay khi tôi chuẩn bị đi ngủ, điện thoại bên cạnh đổ chuông. Kết nối điện thoại, tôi không biết phải nói gì. Bạn không đến sao? Thành thật mà nói, tôi sẽ đến ngay. Lát nữa tôi đến nhà Kỳ Đường. Cô ấy còn nuôi một con mèo. Tôi đi theo cô ta. Lúc này điện thoại đổ chuông, giọng nói của Lưu Đại Trang truyền đến. Lão Lôi, sao bạn vẫn chưa về? Tôi nói vài lời rồi cúp máy. Kỳ Đường mỉm cười nhìn tôi, hắn nắm tay tôi, ngồi xuống ghế sofa trong phòng khách. Tôi tắt tiếng điện thoại, sau đó rút tay lại, bởi vì lòng bàn tay mình đổ mồ hôi. Kỳ Đường kinh ngạc nhìn tôi, không phải bạn từng có bạn gái sao? Tôi cười ngượng ngùng và nắm tay nhau vài lần. Kỳ Đường bất đắc dĩ thở dài, thời gian của tôi không nhiều. Bạn chủ động một chút. Tôi cứng ngắc nói, nhanh quá đi. Kỳ Đường đột nhiên ôm lấy tôi lập tức có chút mất mát, mở miệng nhẹ nhàng, tôi vẫn chưa sẵn sàng. Bạn để tôi tập làm quen trước 2 ngày. Kỳ Đường bật cười. Vậy chúng ta đi nghỉ ngơi đi. Nói xong liền kéo tôi vào phòng ngủ nghỉ ngơi. Một đêm trôi qua, sáng sớm nhìn Kỳ Đường vẫn còn đang ngủ. Lúc này đôi mắt đẹp của Kỳ Đường mở ra, nhìn thấy tôi hơi sững sờ, nhanh chóng nở một nụ cười, chào buổi sáng. Tôi thuận miệng trả lời, chào buổi sáng. Sau đó tôi mở điện thoại ra xem, hơn 20 cuộc gọi nhỡ đều là từ người béo. Bỏ điện thoại đi, về căn hộ của mình, người béo vẫn đang ngủ say. Tôi quyết định sẽ cố gắng nâng cấp, hy vọng có thể chữa được các loại ung thư khác. Tôi đến bệnh viện, lúc này một giọng nói quen thuộc vang lên, Lôi Đình. Bạn theo dõi tôi đang tìm kiếm trải nghiệm phù hợp. Không ngờ lại gặp Dương Hồng ở đây. Tôi nhìn Dương Hồng rồi sửng sốt. Quái vật Giang Mai 15 tập Basi quái vật có thể chiến đấu. Tôi nghĩ, nếu cô ta có bệnh Giang Mai, vậy Trương Long phòng trừng cũng có. Quả nhiên, tôi nhìn thấy Trương Long ở cách đó không xa. Trương Long tức giận xông tới chuẩn bị đánh tôi. Tôi trực tiếp trái tay một cái tát vào mặt Trương Long. Trương Long trực tiếp bị đánh mạnh. Không tin lại xông tới, một cái tát nữa đánh ngã Trương Long xuống đất. Trương Long bối rối hét lên, con trai nhỏ, không giết bạn. Trương Long, tôi theo họ của bạn. Tôi cười lấy điện thoại ra, bạn có dám nói lại không? Tiếng gầm của Trương Long lớn hơn, nếu tôi không thể giết bạn. Trương Long, tôi theo họ của bạn. Rồi tôi bỏ điện thoại vào túi. Những gì bạn nói tôi đã ghi lại rồi. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Nếu tôi có chuyện, cảnh sát sẽ gọi cho bạn trước. Nói xong tôi mới phát hiện hắn không chỉ có quái vật Giang Mai, ngoài ra còn có bạn cùng phòng sắc bén tiểu yêu vương. Phòng sắc bén tiểu yêu vương cấp 30 Basi quái có thể chiến đấu. Và con quái vật Giang Mai của anh ta là cấp 20. Tôi dần dần phát hiện ra rằng cấp độ là mức độ bệnh tật. Cấp độ Basi cho thấy bệnh này rất khó điều trị, hoặc không thể diệt trừ. Đặc biệt là con rồng này, bệnh tật trên người còn nhiều hơn cả Lưu Đại Trang. Đặc biệt là gan nhiễm mỡ, quái vật gan rượu, một bước nữa là xơ gan. Sau đó tôi đi tìm kinh nghiệm bệnh tật lạ. Không lâu sau, tôi nhìn thấy một con quái vật đặc biệt. Cấp 1 đặc biệt quái vật có thể chiến đấu. Đây là một quái vật tham ăn. Ước tính cũng khoảng 7 tuổi, nhưng cân nặng phải ở trên và dưới Bắc Kinh. Lúc này trong tay tiểu mập còn cầm chân gà. Tôi chọn đi vào trận chiến. Đây là một con heo to béo, mắt đỏ máu, răng nanh dài, cấp 1 quái 500 khí huyết. Tôi sẽ tấn công trước, dao dựa chém mạnh, giảm 100. Răng nanh của con lợn to béo đâm vào tôi giảm 50. Thật đau đớn, may mắn là khí huyết hiện tại của tôi có 390. Kết thúc chiến đấu 5 lượt đã tích lũy được 100 kinh nghiệm, nhận được nhiệt độ 105 bí mật làm nguyên liệu công thức dao. Kinh nghiệm 100, tôi sửng sốt. Phần thưởng được tặng thật tuyệt vời. Mai đến trưa, cấp độ của tôi cũng đạt đến cấp độ 9. Thu hoạch nhiều nguyên liệu. Ngoài ra còn có một chiếc vòng tay cấp 10. Vòng tay ngọc đỏ, cấp 10 tấn công cộng 20, khí huyết cộng 20, phòng ngự cộng 20. Kỹ năng bổ sung. Mỗi lần bị thương giảm. Lỗi bổ sung hiệu ứng đặc biệt chống mài mòn. Độ bền tăng gấp đôi. Độ bền 200 ngày. Buổi trưa tôi quyết định tự thưởng cho mình, nhưng tôi đã nhìn vào bảng điều khiển của mình trước, vẫn rất vui. Sau đó mang thịt bò đến nhà Kỳ Đường làm bữa trưa. Ăn cùng Kỳ Đường. Sau khi ăn xong bệnh của cô ta lại đau, tôi lại chữa. Chẳng mấy chốc, cơn đau của Kỳ Đường đã biến mất. Lúc này cô ấy đã đổ mồ hôi. Sau khi đầu giò ở khóe môi tôi một chút,
nhút nhát chạy vào nhà vệ sinh, tôi bất động. Sau khi tỉnh lại rồi lặng lẽ rời đi. Buổi chiều tôi tiếp tục đánh quái ở bệnh viện. Khi hai người Dương Hồng rời đi lại đụng phải tôi. Kẻ thù gặp mặt vô cùng đỏ mắt. Đột nhiên Trường Long nắm lấy Dương Hồng. Thằng nhóc đó đã theo em 3 năm rồi. Em căng tặng quà cho anh ấy. Nghe nói Dương Hồng nhìn tôi, Lôi Đình. Em sai rồi, chúng ta hãy làm lành nhé. Không phải anh luôn muốn có em sao? Tối nay em có thể cho anh. Sau khi nghe xong tôi hoàn toàn bị ghê tởm. Bệnh giang mai có tốt không? Dương Hồng mắt lập tức mở to. Anh theo dõi tôi. Đừng làm phiền tôi ghét bẩn thỉu. Dương Hồng tức giận đi rồi. Tôi tiếp tục trải nghiệm. Đến cấp 10 thành công lúc 4:50 chiều. Và có được tài năng. Tôi không thể đợi được. Tài năng bất hoại có tính độc đáo. Giảm vĩnh viễn 50% thiệt hại. Tăng 50% khí huyết công kích và phòng ngự. Kiểm soát miễn dịch, trạng thái bất thường như độc tố phục hồi giá trị khí huyết mỗi giây. 2 chia 1000 sen xong tôi chết lặng. Tài năng này cũng quá mạnh. Sau khi trang bị mũ bảo hiểm lợn rừng và vòng tay ngọc đỏ, sức mạnh của tôi đã thay đổi rất nhiều. Không có gì bất ngờ, quái trùng cấp 10 đều có thể đánh. Rồi tôi gọi cho thằng béo. Hắn phàn nàn, lão Lôi, tôi cảm thấy như tôi đã không gặp bạn trong nhiều năm. Tôi nhàn nhạt mở miệng. Bạn có may mắn, đi mua một cái lò nướng. Lưu Đại Trang lập tức nói, được. Lúc 6 giờ, tôi đang nướng thịt trên ban công căn hộ. Khi bắt đầu nướng, tôi sẽ gọi cho Kỳ Đường. Cô ấy khẽ cười nói, hiếm khi bạn chủ động gọi cho tôi. Có chuyện gì vậy? Tôi nấu làm chút thịt nướng. Có muốn đến ăn không? Đợi tôi nói xong liền cúp điện thoại. Mập mạp nhìn chuỗi thịt không ngừng nuốt nước miếng. Chẳng bao lâu nữa Kỳ Đường đến. Tôi đưa cho cô ấy vài chuỗi thịt nướng. Sau đó tôi và thằng béo chia phần còn lại. Đã nói. Khi Kỳ Đường sắp đi rồi thì cười nói lát nữa lại đây. Tôi gật đầu. Béo có chút ngại. Bạn và hắn, tôi trực tiếp thừa nhận tôi và Kỳ Đường đang yêu nhau. Xong, tôi nhìn cái quái vật tăng đường huyết ở phòng bệnh của người béo. Bình thường cấp 11 có thể chiến đấu. Ngay lập tức đóng băng. Không ngờ chỉ vài ngày ngắn ngủi lại được thăng cấp 1. Tiếp tục đi. Ước tính không lâu nữa sẽ biến thành bệnh tiểu đường. Tôi lập tức chọn chiến đấu. Đây là một con có thân hình khỏe mạnh, hươu chân tay to. Khí huyết 1,1 tôi giơ dao dự thanh máu giảm 480. Sau đó sừng hươu va vào người tôi giảm 0. Tôi có một số tai nạn không phá vỡ phòng thủ. Con dao thứ 2 trừ 500, con dao thứ 3 rơi xuống. Con nai này cũng biến mất. Kết thúc chiến đấu đã đạt được 110 điểm kinh nghiệm. Lấy 10 năm nhung hươu nhân 2. Bên đường 10 cân giày da hươu. Sau đó tôi nhìn vào ủng da hươu, phòng thủ cấp 10 cộng với 20, khí huyết cộng 50, độ bền 100 ngày, người béo. Cảm thấy thân thể nhẹ nhõm hơn nhiều, tôi vỗ vai hắn, ngày mai gặp lại. Lưu Đại Trang đột nhiên cảm thấy trò chơi không giống như vậy nhưng nữa. Không thể, vẫn cảm thấy trò chơi hay. Tôi đến nhà Kỳ Đường, hơi xấu hổ. Kỳ Đường lại trực tiếp kéo tay tôi, sau đó tôi nhìn về phía đội quân ung thư vú. Đây là một con hổ trắng 2000 khí huyết. Loại chiến đấu này không có kỹ năng gì cả, chỉ một chữ thẻ trừ 250, hổ trắng một móng vuốt chụp giảm 10. Tôi có chút không nói nên lời. Không ngờ quái vật ưu tú cấp 10 chỉ có thể tự đánh mình 10 điểm máu. Mỗi lượt 10 giây có thể trả lại 30 điểm máu. Cho nên tôi đem bạch hổ chém giết. Để có được 200 kinh nghiệm, nhận được một chiếc da hổ. Hổ da ngũ cốc kỹ năng bạch hổ cọc. Tôi sẽ học ngay. Sau đó trong đầu xuất hiện vài hình ảnh và đơn thuốc tắm. Bạch hổ đống kỹ năng thụ động đánh gãy gân cốt. Mạnh mẽ và đẹp. Tăng vĩnh viễn 10 điểm thể chất. 10 điểm sức mạnh, 10 điểm độ bền không 100. Một kỹ năng mạnh mẽ khác, còn có thể gọi người khác. Lúc này tôi phát hiện chân ngựa đã biến mất, nhưng lại xuất hiện một cái mới. Đại đội trưởng ung thư vú, cấp 23 si quái, có thể chiến đấu giết, có thể kéo dài tuổi thọ 2 năm. Tôi hơi phấn khích, cuối cùng cũng nhìn thấy hy vọng. Gửi cái gì? Không biết bao lâu. Ngày hôm sau tôi dậy sớm, tôi đã rất phấn khích khi nghĩ về đêm qua. Bây giờ cô ấy là người phụ nữ của chính mình. Suy nghĩ một lát, tôi quyết định nâng cấp. Nhân tiện luyện tập trang phục hổ trắng hoặc cập nhật thiết bị. Tôi vào phòng khách, trang phục theo yêu cầu của trang phục hổ trắng, tổng cộng 4 hành động, mỗi lần thử 2 phút. Thứ nhất là trước khi hổ tấn công, thứ hai là hổ tấn công, thứ ba là cưa hổ, thứ tư là hổ nằm. Sau 8 phút, cơ thể tôi bắt đầu nóng lên, cũng thành công để có được một chút kinh nghiệm. Cứ như vậy, tôi đã chiến đấu cả buổi sáng, gần trưa mới thức dậy. Rồi tôi vào bếp làm bữa trưa. Hắn đứng bên cạnh. Kỳ Đường cười mở miệng, có phải tôi đã tìm thấy kho báu không? Tôi thì thầm, em mới là bảo bối của anh. Bữa trưa rất thịnh soạn. Hắn còn lấy ra một chai rượu vang đỏ. Chúng tôi vui vẻ nâng ly chúc mừng. Sau khi ăn xong tôi có chút giọng nói mở miệng Kỳ Đường. Anh thật ngu ngốc. Người kia lại cười nói, tối qua anh là một tên hư. Tôi nhẹ nhàng nói anh rất thích em. Kỳ Đường vui vẻ nhìn tôi, anh thích gì ở em? Tôi ngượng ngùng nói rằng thích vẻ đẹp của em. Rất đẹp, thích em đối tốt với anh. Kỳ Đường nắm lấy tay tôi, cảm ơn anh. Ngay lúc này, điện thoại của Kỳ Đường đổ chuông. Sau khi kết nối, một giọng nói chuyển đến người đẹp. Anh nhớ em quá. Kỳ Đường trực tiếp cúp điện thoại. Không lâu sau tiếng gõ cửa vang lên. Là ai? Có tiếng động ngoài cửa, tôi ở dưới lầu, nhà vệ sinh của bạn bị rò rỉ. Cửa mở ra, chỉ thấy một đoàn người bước vào, những người này là vệ sĩ. Sắc mặt bỗng nhiên tối sầm lại, đúng lúc đó, một thanh niên bước vào, vẻ mặt lạnh lùng nhìn chằm chằm vào anh ta. Muốn làm gì? Trương Nhất Hảo thấy tôi, sau đó mỉm cười nhìn về phía Kỳ Đường. Tôi tự nhiên làm những gì tôi muốn. Kỳ Đường cười lạnh nói, bạn có biết Ti là ung thư giai đoạn cuối không? Tin hay không thì tôi cũng sẽ kéo bạn xuống. Trương Nhất Hảo cười to,
Vậy thì bạn sai rồi. Tôi giam bạn ở đây. Đến lúc đó bạn cũng sẽ chết vì ung thư. Tôi có hạnh phúc trước khi bạn chết không? Nghe nói cầu xin chỉ vào tôi để anh ta đi. Tôi sẽ làm bất cứ điều gì bạn muốn. Trương Nhất Hào vẻ mặt nghi ngờ hắn là ai. Kỳ Đường thản nhiên mở miệng. Hắn chính là một người bình thường, không có mối đe dọa nào cho bạn. Thả anh ta đi. Trương Nhất Hào cười thật là người bình thường. Sau đó ra lệnh cho hai người đàn ông mạnh mẽ đi bắt cóc hắn. Hai người đàn ông mạnh mẽ đi về phía tôi. Đưa tay ra bắt tôi. Tôi cười hai chân đá ra, hai người trực tiếp ngã xuống đất. Trương Nhất Hào thấy vậy, trong lòng rất giận. Các bạn cùng nhau đánh chết cho tôi. Những người đàn ông mạnh mẽ còn lại đều rút vũ khí ra. Sau đó là một tiếng huỳnh bịch. Ngay cả Trương Nhất Hào cũng ngã xuống đất. Kỳ Đường nhìn tôi không thể tin được. Tôi nhìn Kỳ Đường ngây thơ hỏi có sợ hãi không? Kỳ Đường lại mỉm cười không có. Em chỉ lo cho anh thôi. Tôi có thể cảm thấy cô ấy thực sự lo lắng cho chính mình. Bên trong ấm áp. Tôi nghiêm túc nói, chỉ cần có anh bên cạnh em, không ai có thể làm tổn thương em. Kỳ Đường gật đầu, em biết. Sau đó Kỳ Đường gọi một cuộc điện thoại. Lại đây, Trương Nhất Hào ở chỗ tôi một tiếng gầm rú. Không sao chứ, tôi sẽ giết hắn. Kỳ Đường nói tôi không sao. Đến bạn đến đưa người ta đi, tôi sẽ tới ngay. Rồi cúp điện thoại. Thế rồi, Trương Nhất Hào hét lớn, đừng giao tôi cho hắn. Tôi sai rồi, tôi sẽ cho bạn bất cứ thứ gì bạn muốn. Nhưng Kỳ Đường không để ý đến anh ta. 20 phút nữa đoàn người sẽ đến. Là một thanh niên vạm vỡ. Nhìn thấy 7 chị gái hạnh phúc, Kỳ Đường giới thiệu tôi với em trai Kỳ Vân. Đây là Lôi Đình, bạn trai chị. Kỳ Vân kinh ngạc nhìn tôi, những người đó là anh đánh. Tôi gật đầu. Rất vui được gặp anh. Kỳ Vân muốn nói lại thôi, đối xử tốt với chị gái. Kỳ Đường trừng mắt nhìn hắn một cái, nhị khẩu tử, em nói cái gì cô ấy như một viên ngọc trai. Kỳ Đường khoát tay đi thôi. Kỳ Vân thấy vậy dứt khoát rời bỏ. Cậu ấy lo cho em. Kỳ Đường lặng lẽ nhìn tôi, em biết. Sau đó dựa vào vai tôi để tận hưởng sự yên tĩnh của buổi chiều.